rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi nhà. Cùng CVG Business School tham gia buổi lễ du xuân năm 2023. Ngay thôi, let's go! Sau một buổi sáng chụp ảnh hết mình tại công viên Thống Nhất thì chúng mình quyết định sẽ làm năng lượng vào buổi trưa để chiều đi đến địa điểm thứ hai, đó chính là Văn Miếu Quốc Tử Giám, là đại học đầu tiên tại Việt Nam và là nơi mà học sinh, sinh viên chọn làm địa điểm cầu may trước những kỳ thi quan trọng. Và đặc biệt hơn nữa, đây là một nơi lý tưởng mà các gia đình lựa chọn trong dịp Tết đến xuân về và nhằm xin chữ thầy đồ để cầu thịnh vượng, tài lộc, vận may và may mắn trong suốt năm mới. Mọi người đừng quên rằng cuộc thi ảnh mùa Tết năm nay CVG New Jolly Hành Trình Mới Khát Vọng Mới vẫn đang được diễn ra và dành riêng cho khóa 7 CVG Business School. Và mọi người nhớ tham gia nhiệt tình nhé. Nghe đâu đó là giải thưởng khủng lắm, dưới 10 tỷ đồng cơ. Và không tham gia thì uổng phí lắm. Là em đã có rất nhiều kinh nghiệm để tổ chức ra một sự kiện cũng như là chuẩn bị các khâu cho chuyến du xuân lần này. Và các bạn hậu cần không cảm thấy mệt mỏi nữa khi mà cảm thấy mọi người đều vui vẻ và no nê. Bởi vì em muốn quay lại hành trình của mình cùng các bạn để sau này khi ra trường chúng em có cơ hội gặp nhau thì sẽ có cái để xem lại và trò chuyện cùng với nhau. Khi đến Văn Miếu Quốc Tử Giám thì em cảm thấy nét cổ kính và mang dấu ấn lịch sử. Và hy vọng rằng trong chuyến đi lần sau thì em sẽ có thêm nhiều trải nghiệm thú vị hơn ạ. Là một người con của Việt Nam, khi đến tham quan Văn Miếu Quốc Tử Giám em cảm thấy rất là vinh dự, vui và tự hào về đất nước của mình. Em rất cảm ơn nhà trường vì chuyến đi ý nghĩa lần này và em cũng rất là mong chờ vào chuyến đi trải nghiệm lần sau của nhà trường. Cuối cùng, nhân dịp Tết 2023, chúc mọi người năm mới đau đầu vì nhà giàu, muộn phiền vì nhiều tiền, mệt mỏi vì học giỏi và ngang trái vì xinh gái, mệt mỏi vì đẹp trai và mất ngủ vì không có đối thủ. Và cuối cùng, luôn giữ vững được mục tiêu và hạnh phúc của mình. Happy New Year!